Chào anh em nhé, hôm nay đang chia sẻ anh em cách cái dán cái che mưa nhựa trong của xe Fuso FI 170 các bạn này, đời cao này anh em này. Đấy, con này thì các bạn sẽ phải tháo cái khung cửa ra, sau đó các bạn khoét hai cái lỗ nhỏ nhỏ đây này. Đấy, còn cầm kéo bạn cắt được thì để cho nó vào, thì trước khi dán cái này thì bên mình sẽ bắn thêm một lớp keo nhá. Anh em nhớ là các bạn nhìn này, cắt như này. Đấy, các bạn nhớ là khuyết cho mình hai cái lỗ nhỏ nhỏ nhá, cầm kéo cắt nhá, để cho nó vừa với khung cửa nhá. Đấy các bạn thấy không? Đấy các bạn nhìn này, đấy mình sẽ khuyết hai cái này để cho nó vừa gương cửa. Đấy, sau đó anh em xoáy thôi, rất là đơn giản luôn. Đấy, con này nhựa trong anh em nhá, anh em lắp đặt rất là đơn giản luôn, không cần chìa cháo cái gì luôn. Đấy, ok scale luôn. Đấy các bạn này, rất là đơn giản luôn. Con này đi này luôn. Ok luôn. Đấy, tí mình vào băng dính, băng dính, băng dính, băng dính. Bắt đầu mình tí làm băng dính. Đấy các bạn nhá, đây các bạn này, xe mưa Fuso này. Cái này thì bên mình sẽ phải dán thêm keo anh em nhá. Cho thêm keo silicon cho nó mới bền anh em ạ, cho cái keo zin của nó không bền. Đấy, nằm như zin thôi anh em nhá, form chuẩn nhá, FI 170 này. Euro 4 này. Đấy, ok anh em nhá. Đây con này lắp cửa được chưa? Con này mình dán thêm keo silicon anh em nhá.